one of them's called my Harlot guy. Yeah, after work's really different as well. I've trained a guy on and off for a couple of years, but I was training with this South African guy Ross, who he left Vietnam, but I was training with him for about like 4 years, about 3.5, 4 years. Hi. Did you want to try that? Thôi, lùi lại. Ok nữa. Ok. Vậy. Ô. Bây giờ thì sức trẻ khỏe nào nhanh nhẹn như nào để ông già ông lên lướt đấy. Hai rồi. Trẻ nó bền sức hơn. Mà từ nãy giờ là toàn mới chú có tuổi là thắng thôi không à? Tuổi trẻ này thế nào? Không phải đội trẻ như là trước ba đầu. như là đầu trong 2 phút thì đầu. Chưa có gì cả. Không đấy. Oh. Quen. Gọi một cái thì này nó mới đấy chứ bảo. Không muốn lúc nhá, hai lần cùng một lúc. Đi nào. 3, 4, bắt đầu đi ạ. Còn lại. Không có gì cả. Cả hai. Các bạn. Như mọi người kiểu. Nào cao hơn. Ê. Vào vai đúng không? Rồi, 5, 3, chào nhau nào.